Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 33, sau khi Vương Lâm lấy lục dục ma quân cùng sư phụ của hắn dịch chuyển, thì anh ấy cũng ngay lập tức đi theo. Không lâu sau, thân hình Vương Lâm cùng hai tinh kia rất nhanh đã rơi xuống một bờ biển. Cảnh vật nơi đây là vô cùng chân thật. Nhìn nó, Vương Lâm kinh ngạc vô cùng. Thế nhưng, cảm nhận được hai tinh kia đang tới gần, anh ấy đã ngay lập tức trốn vào bên trong Thiên Nghịch Châu. Ngay vào khoảnh khắc Vương Lâm biến mất, phía xa kia, thầy trò lục dục ma quân đã đi tới. Sau đó, nhìn đệ tử, Thiên Ma Tán Nhân liền giảng giải một chút kiến thức cho hắn hiểu. Tuy nhiên, đang trong lúc hai người nói chuyện thì từ trên trời cao, một cánh tay vàng rực đã phóng xuống. Nhìn cánh tay này, ở bên trong Thiên Nghịch Châu, Vương Lâm giật mình, anh ấy lẩm bẩm nói, đây là cánh tay của cổ thần. Lời nói vừa dứt, ở bên ngoài kia, hai thầy trò Thiên Ma Tán Nhân rất nhanh đã ngồi xuống, kết thành một cái pháp trận. Theo trận pháp sáng lên, cánh tay hai người cũng bắt đầu vận chuyển và thi triển phương pháp để mở ra đường đến truyền thừa. Thế nhưng, đang trong lúc hai người vận toàn lực thì bất ngờ một đoàn ánh sáng từ Thiên Ma Tán Nhân lại đánh thẳng vào trái tim học trò. Sau đó, phía sau lục dục ma quân, một đoạn xương cốt đã xuyên qua cơ thể của hắn, khiến tên kia gào thét trong đau đớn. Bên trong Thiên Nghịch Châu, Vương Lâm giật mình, anh ấy nhận ra lục dục ma quân đã sớm được sắp đặt sẽ phải bỏ mạng ở nơi này. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn không có động tĩnh gì, anh ấy chỉ lặng lặng quan sát toàn bộ sự tình phát sinh mà thôi. Và quả nhiên, ở bên ngoài, cơ thể, sinh khí trong cơ thể lục dục ma quân bị trận pháp kia hút lấy. Đồng thời, thanh âm Thiên Ma Tán Nhân vang lên nói, lấy máu huyết toàn thân kẻ đó để hiến tế. Dứt lời, thân thể lục dục ma quân cùng bộ xương cánh tay màu vàng nổ tung, theo bàn tay Thiên Ma Tán Nhân thi triển, từ trong trận pháp, một con rồng màu đen liền bay ra. Sau đó, nó liền công kích vào luồng ánh sáng màu đỏ tựa như bức tường ở ngoài biển kia. Tuy nhiên, muốn công kích bức tường ấy cũng không dễ. Phải rất vất vả, Thiên Ma Tán Nhân mới thành công. Sau đó, từ bức tường kia, lão ta lấy ra được một viên băng tinh trong suốt. Cầm băng tinh, hắn ta định ấn lên trán thì bất chợt, từ phía xa xuất hiện một thân ảnh nam tử cơ bắp đi tới, thanh âm vang lên quát. Dừng lại, người dám động đậy, ta sẽ thôn phệ ngươi để tăng cường thần thức bản thân. Thấy vậy, Thiên Ma Tán Nhân hành lễ nói, thuộc hạ tham kiến Đoá Mục đại nhân. Thứ ngươi cầm trên tay là vật gì? Đây là tu vi đệ tử của Vạn Bối Hóa Thành, nếu ngài cần, ta sẽ kính tặng ngài. Dứt lời, Thiên Ma Tán Nhân liền đưa khối băng tinh kia về phía Đoá Mục. Cầm lấy nó, Đoá Mục ngắm nghía một hồi, thấy thứ kia vô ích, hắn liền bóp nát. Sau đó, thân hình khẽ động, hắn ta liền dẫn Thiên Ma Tán Nhân nhanh chóng rời đi khỏi nơi này, để lại khối băng tinh vỡ nát nằm dưới mặt đất. Không lâu sau, ở bên trong Thiên Nghịch Châu, Vương Lâm cảm nhận được đám người kia đã rời đi, anh ấy mới ra bên ngoài. Sau đó rất nhanh, Vương Lâm đã liền lấy băng tinh và ghép lại rồi đặt lên trán của mình. Nhất thời, khi băng tinh tiến vào, Vương Lâm lập tức xuất hiện ở tại một không gian khác. Giờ khắc này đây, trước mắt Vương Lâm xuất hiện một cánh tay khổng lồ, từng hình ảnh kỳ lạ diễn ra. Nhìn những hình ảnh trước mắt, Vương Lâm vô tình đặt ra một câu hỏi, rốt cuộc người này có trình độ tu luyện như thế nào? Thế nhưng, đúng vào lúc đó, ở bên trong không gian kia, một thanh âm vang lên nói, ta là cổ thần Đồ Ti, đừng để ký ức truyền thừa rơi vào tay Thác Sâm. Dứt lời, hư ảnh một vị nam tử tóc đỏ hiện ra. Sau đó, hư ảnh đó rất nhanh biến mất. Cuối cùng, không gian kia hiện lên 3 chữ, Cổ Thần Quyết. Nhìn nó, Vương Lâm kinh ngạc, thì ra đây mới chân chính là truyền thừa cổ thần. Nhắm mắt lại, một luồng ký ức bất chợt dung nhập vào trong mi tâm của Vương Lâm, sau đó kéo anh ấy tỉnh táo lại. Từ đây, Vương Lâm bắt đầu sắp xếp lại mọi thứ. Rốt cuộc, dựa vào truyền thừa, Vương Lâm cũng có thể dễ dàng mở ra không gian và di chuyển tự do trong thân thể cổ thần. Tuy vậy, anh ấy muốn thoát khỏi thân thể cổ thần thì vẫn không có cách nào. Bởi vậy, Vương Lâm chỉ còn cách duy nhất, đó là đi vào huyết hải, nơi có đám yêu thần ở đó. Nghĩ tới đây, Vương Lâm lạnh lùng. Ngay lập tức, anh ấy liền đi tới đó. Không lâu sau, Vương Lâm cùng ma đầu được bao phủ bởi một quả cầu màu xanh, rất nhanh đã đi vào bên trong huyết hải. Ngay lập tức, trên trời cao đã xuất hiện dị tượng. Sau đó, một thân ảnh già nua xuất hiện, thanh âm vang lên nói, tiểu tử, tìm được ngươi rồi. Dứt lời, ánh mắt lão ta đột nhiên hiện lên một nét đáng sợ, nhìn chăm chăm vào Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm giật mình, còn ma đầu, nó sợ hãi nhanh chóng núp sau chủ nhân. Cứ thế, hai người bị một bàn tay vô hình chụp lấy. Đến đây thì hết tập 34 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.